Xin chào. Sau đây là một số tin tức đáng chú ý được cập nhật lúc 21 giờ. Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1, xã Hoàng Thu Phố, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, người để học sinh nội trú ăn cơm chan mì tôm vừa bị bắt. Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2022 đến 2023, ông Trần Ngọc Hà, 47 tuổi, hiệu trưởng trường đã chỉ đạo rút kinh phí chính sách hỗ trợ cho học sinh với số tiền hơn 765 triệu đồng. Đây là tiền hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã, thôn đặc biệt khó khăn. Trong tổng số tiền đã rút trên, ông Hà bị cáo buộc đã chi sai và chiếm đoạt 52,5 triệu đồng. Ông Hà bị bắt sau gần 1 năm từ chức hiệu trưởng, sau khi vướng vào lùm xùm để học sinh ăn cơm chan mì tôm. Cuối năm 2023, một phóng sự của VTV cho thấy bữa ăn sáng của hơn chục học sinh chỉ gồm cơm và 2 gói mì nấu, trong khi định lượng trên thực đơn công khai ghi mỗi em 1 mì và 1 trứng. Bữa trưa cũng thiếu hụt so với thực đơn. Nhân viên nấu ăn cho biết số thực phẩm được nhận để nấu chỉ bằng 1/3 so với định lượng công khai. Chính quyền xác định trường có nhiều sai phạm như không có danh sách chi trả tiền ăn thừa cho học sinh, hiệu trưởng chưa ký nhận nhiều hồ sơ nhập, xuất thực phẩm. Ngoài ra, phiếu chi tiền mặt không có số, không có chữ ký của hiệu trưởng, người nhận tiền. Bảng nhập mua thực phẩm hàng ngày không khớp với bảng thực phẩm của tháng. Số lượng thực phẩm và số tiền thanh toán thực tế có chênh lệch. Bão Trà My gây mưa lớn, dẫn đến ngập lụt nghiêm trọng ở miền Bắc Philippines, khiến ít nhất 14 người thiệt mạng và hơn 47.000 người phải sơ tán khi cơn bão đang áp sát đảo chính Luzon của nước này. Tổng thống Ferdinand Marcos hôm nay lệnh cho lực lượng cứu hộ sẵn sàng ứng phó khi bão dự kiến đổ bộ tỉnh Đông Bắc Isabela trong đêm ngày 23 tháng 10 hoặc rạng sáng ngày 24 tháng 10 với sức gió 95 km/h. Ông e rằng điều tồi tệ nhất vẫn chưa đến, lượng mưa như thế này là chưa từng có và phải theo dõi chặt chẽ. Dự báo gió mạnh, mưa lớn và nước dâng do bão tàn phá các thị trấn ven biển. Các cơ quan chính phủ và trường học trên khắp đảo chính Luzon đã phải đóng cửa. Trà My đã gây mưa lớn ở vùng Bicol, cách thủ đô Manila khoảng 400 km. Có nơi nước dâng đến nóc những ngôi nhà một tầng. Lũ dâng cao vượt dự đoán và làm phức tạp thêm nỗ lực cứu hộ. Ngoài 14 người tử vong, 5 ngư dân hiện mất tích. Ở Naga, cách Bato khoảng 40 km, một nửa trong số 600 ngôi làng bị ngập hoàn toàn do lũ lụt. Những cơn mưa như trút cũng xảy ra ở tỉnh Albay. Sau khi đổ bộ Philippines, bão Trà My dự kiến vào Biển Đông với sức gió cấp 9. Mỗi ngày bão có thể tăng một cấp, đến chiều ngày 26 tháng 10 lên cấp 12, 133 km/h. Ngày 27 tháng 10 bão sẽ trách xuống phía Nam, hướng đến vùng biển Trung Trung Bộ. Nghiên cứu gần đây cho thấy bão đang ngày càng hình thành gần bờ, tăng cấp nhanh hơn và tồn tại lâu hơn trên đất liền do biến đổi khí hậu. Phở Holding, chuỗi nhà hàng đồ ăn Việt do Stephen và Jules Won thành lập năm 2005, vừa đệ đơn lên Cục Sở hữu trí tuệ Anh, từ bỏ đăng ký bản quyền từ phở trong thương hiệu của mình sau khi hứng chỉ trích trên mạng xã hội. Tranh cãi tăng nhiệt sau khi một người Việt sống ở London ngày 12 tháng 10 đăng video trên TikTok chỉ trích Phở Holding vì đòi độc quyền sử dụng từ phở làm tên thương hiệu cho hàng chục nhà hàng ở Anh. Cô nói, chuỗi nhà hàng này không phải người Việt Nam làm chủ. Phở là quốc thực của Việt Nam, thật điên rồ, giống như đăng ký bản quyền kebab hay sushi vậy. Cuộc chiến phở bắt đầu từ năm 2013 khi Phở Holding gửi thư đòi kiện mua phở, một nhà hàng nhỏ ở phía đông London. Trong thư, Phở Holding tuyên bố đã đăng ký nhãn hiệu phở từ 6 năm trước và độc quyền dùng tên này. Mua phở đã phải tạm thời gỡ bảng hiệu. Khi hứng chỉ trích trên mạng xã hội, Phở Holding khẳng định không đăng ký thương hiệu cho món ăn mà là tên công ty và chỉ đang bảo vệ lợi ích kinh doanh, nhưng sau đó thừa nhận mắc sai lầm và tuyên bố dừng chống lại mua phở. Phở Holding có 45 chi nhánh trên toàn quốc. Trước làn sóng chỉ trích mới, Phở Holding cho biết luôn yêu mến văn hóa, ẩm thực Việt Nam và đã lắng nghe các bình luận trong tuần qua, nhưng câu chuyện thương hiệu này đã bị hiểu lầm. Họ tái khẳng định không đăng ký thương hiệu cho món ăn và tin rằng phở không thuộc về bất kỳ ai khác ngoài người dân Việt Nam. Đúng là Phở Holding sở hữu nhãn hiệu này, nhưng không hạn chế bất kỳ doanh nghiệp nào sử dụng từ phở trong tên gọi. Hôm 22 tháng 10, Israel thả bom dẫn đường Spy 2000 vào chung cư ở ngoại ô thủ đô Beirut, khiến công trình sụp ngay lập tức, tạo ra đám khói mù mịt bao trùm khu vực. Video công bố cho thấy quả bom lao thẳng vào tòa chung cư ở khu Goberi tại ngoại ô phía nam thủ đô Beirut của Lebanon, nơi được coi là thành trì của nhóm vũ trang Hezbollah. Có 2 tiếng nổ trong video, chưa rõ có phải do Israel ném 2 quả bom liên tiếp hay không. Nhắm vào chân các tòa nhà cao tầng là chiến thuật quân đội Israel thường sử dụng để phá sập mục tiêu trong một đòn đánh. Vụ tập kích diễn ra khoảng 40 phút sau khi lực lượng phòng vệ Israel, IDF, phát cảnh báo, yêu cầu người dân sống trong 2 tòa nhà và khu vực xung quanh nhanh chóng sơ tán. IDF không nêu cụ thể lý do nhắm vào địa điểm này, song nói rằng chúng nằm gần các lợi ích và hạ tầng có liên hệ với nhóm vũ trang Hezbollah. Toàn bộ người trong tòa nhà đã rời đi vào thời điểm diễn ra cuộc tập kích. Hiện chưa ghi nhận thương vong sau sự việc. Nhóm Hezbollah chưa bình luận về đòn tập kích. Spy là dòng bom dẫn đường do Israel phát triển, thay thế bom JDAM của Mỹ. Phi công cũng có thể tự dẫn bom đến mục tiêu hoặc ra lệnh hủy, thay vì dựa hoàn toàn vào hệ thống định vị vệ tinh như JDAM. Spy 2000 có tầm bay 60 km và xe số khoảng 3 mét. Sau đây là thông tin lúc 17 giờ. Sáng nay, bão Trà My tăng một cấp lên cấp 9, đang hướng vào đảo Luzon của Philippines và dự kiến ngày mai vào Biển Đông. Được tiếp thêm năng lượng từ biển, bão tiếp tục tăng cấp, đến sáng ngày 26 tháng 10 lên cấp 12, giật cấp 15 khi cách quần đảo Hoàng Sa 190 km.
Đài khí tượng Nhật Bản dự báo ngày mai bão Trami vào Biển Đông đạt cực đại với sức gió 108 km/h trước khi tiến sát Trung Trung Bộ. Đài Hong Kong cho rằng bão có thể đạt sức gió 120 km/h khi ở giữa Biển Đông. Chuyên gia nhận định khi vượt qua quần đảo Hoàng Sa, bão sẽ đạt cấp 12, giật cấp 15 và tiếp tục hướng về bờ biển Trung Bộ. Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10, các tỉnh Trung Bộ sẽ xảy ra mưa lớn diện rộng do ảnh hưởng của bão. Do ảnh hưởng của bão, Bắc Biển Đông gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, từ sáng ngày 24 tháng 10 tăng lên cấp 8 đến 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10 đến cấp 11, giật cấp 14. Sóng biển cao 4 đến 6 m, vùng gần tâm bão 6 đến 8 m. Tàu thuyền hoạt động trong các vùng nguy hiểm nói trên có khả năng chịu tác động của dông lốc, gió mạnh, sóng lớn. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tối qua phát công điện yêu cầu các tỉnh ven biển Quảng Ninh đến Bình Thuận theo dõi chặt chẽ bão gần Biển Đông, tổ chức kiểm đếm, thông báo cho tàu thuyền vùng nguy hiểm và sẵn sàng phương án cứu hộ khi có yêu cầu. Người điều khiển xe máy mà buông cả hai tay, dùng chân lái xe, ngồi về một bên điều khiển sẽ bị tịch thu phương tiện theo đề xuất của Bộ Công an. Thông tin được nêu trong dự thảo lần 3 nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính về trật tự, an toàn giao thông trong lĩnh vực giao thông đường bộ, trừ điểm, phục hồi điểm giấy phép lái xe. Một số hành vi khác cũng bị xử phạt tương tự như nằm trên yên xe, thay người điều khiển, quay người về phía sau hoặc bịt mắt điều khiển xe, chạy xe bằng một bánh. Nhiều hành vi cũng tăng nặng mức phạt. Với người lái xe máy, vượt đèn đỏ sẽ bị xử phạt 4 đến 6 triệu đồng, mức cũ từ 800.000 đến 1 triệu đồng. Với ô tô vi phạm như vượt đèn đỏ bị phạt 9 đến 11 triệu đồng, tăng gấp đôi hiện tại. Quay đầu trái quy định bị phạt 6 đến 8 triệu đồng, tăng gấp 10 lần hiện tại. Chở hàng vượt quá chiều cao phạt 8 đến 12 triệu đồng. Trường hợp nghị định được thông qua thì mức phạt của các hành vi trên sẽ được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2025. Nếu hành vi vi phạm ra trước ngày nghị định có hiệu lực thi hành sau đó mới bị phát hiện hoặc đang xem xét giải quyết, thì áp dụng nghị định đang có hiệu lực tại thời điểm thực hiện hành vi vi phạm để xử phạt. Nếu hành vi đang được thực hiện thì áp dụng nghị định đang có hiệu lực tại thời điểm phát hiện để xử phạt. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành bảng giá đất điều chỉnh sử dụng đến hết năm 2025. Theo đó, mức giá thấp nhất là 2,3 triệu đồng mỗi mét vuông thuộc khu dân cư Thiềng Liềng, huyện Cần Giờ, cao nhất là 687,2 triệu đồng ở các đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Nguyễn Huệ, quận 1. So với dự thảo hồi tháng 7, khung giá giảm bình quân 20 đến 25% và tăng 4 đến 38 lần so với giá hiện hành tùy vị trí. Tìm hiểu từ VN Express cũng cho thấy giá đất trong bảng điều chỉnh này đang thấp hơn so với giá giao dịch trên thị trường từ 25 đến 50%. Chuyên gia đánh giá, mức giá điều chỉnh này so với dự thảo hồi tháng 7 không có nhiều sự thay đổi. Đặc biệt tỷ lệ giảm giữa các địa phương vùng ven không đồng đều và vẫn khá cao so với giá hiện hành. Chuyên gia cũng cho rằng, bảng giá này sẽ tác động đến những người muốn chuyển đổi mục đích sử dụng từ đất nông nghiệp sang đất ở, nhất là các huyện ngoại thành. Họ sẽ phải đóng tiền sử dụng đất, phí trước bạ, cao hơn nhiều. Giá đất nông nghiệp thấp hơn thị trường, chi phí chuyển đổi sang đất ở lại cao, gần bằng 40 đến 80% giá thị trường. Người sở hữu đất nông nghiệp sẽ không có lợi trong trường hợp đền bù giải tỏa, thuế phí chuyển đổi cao nên không khác gì chủ đất tự mình mua lại một nửa miếng đất của mình. Ở khía cạnh này, bản thân Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hồ Chí Minh cũng thừa nhận việc điều chỉnh bảng giá đất có thể tác động đến nhu cầu chuyển mục đích sử dụng đất của một số người dân trên địa bàn. Theo đó, với người dân có đất nông nghiệp nhưng chưa chuyển đổi được lên đất ở do vướng các quy hoạch hoặc các yếu tố khách quan, khi góp ý, thành phố sẽ đưa nội dung trên vào để người dân thuộc trường hợp này không bị tác động nhiều, đảm bảo quyền lợi chính đáng của họ. Giá nhẫn trơn liên tục điều chỉnh, tăng gần 1 triệu đồng trong ngày và có nơi lên sát 89 triệu đồng một lượng. Lúc 15 giờ chiều nay, giá mua bán vàng nhẫn trơn được các thương hiệu kinh doanh điều chỉnh theo diễn biến đi lên của thế giới. Chiều nay, mỗi ounce vàng quốc tế tiếp tục thiết lập kỷ lục mới 2.755 đô la Mỹ. Giá nhẫn trơn tại SJC cũng tăng nửa triệu đồng so với đầu sáng và gần 1 triệu đồng so với cuối ngày hôm qua, lên 86,9 triệu đồng mua vào và 88,2 triệu đồng một lượng bán ra. V&J và Mi Hồng niêm yết giá nhẫn trơn quanh vùng 87,4 đến 88,4 triệu đồng. Còn tại tập đoàn vàng bạc đá quý Doji, giá mua bán nhẫn trơn cùng thời điểm thậm chí lên 88 triệu đồng mua vào và 88,9 triệu đồng một lượng bán ra. Nhẫn trơn giữ nhịp tăng liên tục trong 10 ngày qua. So với giữa tháng, mỗi lượng nhẫn trơn đã tăng hơn 5 triệu đồng. Còn so với đầu năm, nhẫn trơn tăng gần 25 triệu một lượng, tương đương hiệu suất 39%. Trong khi đó, giá vàng miếng SJC đứng yên ở vùng 87 đến 89 triệu một lượng do ngân hàng nhà nước chưa thay đổi giá bán can thiệp. Thời điểm này là mùa cưới cuối năm và nhu cầu mua vàng nhẫn làm quà cưới tăng, song người dân không dễ để mua được mặt hàng này tại các thương hiệu lớn. Các thương hiệu lớn như Doji, V&J, Bảo Tín Minh Châu thường xuyên trong tình trạng cháy hàng. Khách này chỉ may mắn mua được số lượng ít nếu cửa hàng vừa có khách bán ra. Còn tại SJC, các chi nhánh giới hạn lượng mua tối đa 5 phân đến 1 chỉ mỗi người. Chùa Phổ Quang tại Phú Thọ, di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia 800 tuổi bốc cháy ngùn ngụt trưa nay. Khoảng 10 giờ 50 phút, khói lửa bốc ra từ ban tam bảo của tòa chính điện chùa Phổ Quang, xã Xuân Lũng, huyện Lâm Thao. Sau ít phút, lửa bao trùm chính điện. Hàng trăm người dân đã dùng nước dập lửa nhưng bất thành. Công an huyện Lâm Thao huy động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường. Đến 12 giờ, hỏa hoạn được dập tắt, tuy nhiên phần lớn cấu kiện của tòa chính điện đã bị cháy rụi. Thời điểm cháy, trong chùa không có người.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Thao cho biết bảo vật quốc gia làm bằng đá nên không bị ảnh hưởng nhiều sau vụ cháy. Tuy nhiên, hệ thống tượng bị hư hại, lực lượng chức năng đang kiểm kê và điều tra nguyên nhân cháy. Chùa Phổ Quang xây dựng cách đây hơn 800 năm theo kiểu chữ công, lợp ngói. Được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia từ năm 1980, chùa lưu giữ nhiều di vật, cổ vật có giá trị, đặc biệt là bàn thờ Phật bằng đá từ thời Trần với họa tiết hoa văn độc đáo, được công nhận bảo vật quốc gia năm 2021. Tòa án Nhân dân cấp cao sẽ xem xét kháng cáo bản án tử hình của bà Trương Mỹ Lan về tội tham ô gây thiệt hại 677.000 tỷ đồng từ ngày 4 đến ngày 25 tháng 11. Tòa phúc thẩm cũng xem xét đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 46 bị cáo khác về các sai phạm liên quan đến Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và Tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Trong đó có ông Chu Lập Cơ, chồng bà Lan, Trương Huệ Vân, cháu bà Lan, Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước. Riêng ông Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Tập đoàn Capella xin giảm nhẹ hình phạt 8 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vì chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bà Lan. Tòa cũng xem xét kháng cáo của bị hại trong vụ án là SCB cùng một số cá nhân, tổ chức có liên quan, trong đó có Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai. Hội đồng xét xử gồm 3 thẩm phán cao cấp do Chánh tòa Kinh tế Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh Huỳnh Thanh Duyên làm chủ tọa. Tham gia phiên tòa có gần 100 luật sư bào chữa, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp cho các bị cáo, bị hại, người liên quan. Bà Lan có 5 luật sư là Phan Trung Hoài, Giang Hồng Thanh, Nguyễn Huy Thiệp, Phan Minh Hoàng, Nguyễn Thị Huyền Trang. Hồi tháng 4, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xử sơ thẩm tuyên phạt bà Trương Mỹ Lan 20 năm tù về tội đưa hối lộ, 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và tử hình về tội tham ô tài sản. Tổng hợp hình phạt, bị cáo phải chấp hành án tử hình. Nga triển khai biên đội tiêm kích hộ tống chuyên cơ chở Chủ tịch Tập Cận Bình khi ông tới dự hội nghị thượng đỉnh BRICS ở thành phố Kazan. Ông Tập tới Nga tham dự hội nghị thượng đỉnh BRICS lần thứ 16 tại thành phố Kazan ngày 22 đến ngày 24 tháng 10, theo lời mời của Tổng thống Putin. Quốc gia chủ nhà không buộc phải triển khai tiêm kích hộ tống chuyên cơ chở nguyên thủ nước ngoài đến thăm, nhưng có thể làm điều này nhằm thể hiện sự trọng thị và đề cao quan hệ giữa hai bên. Chuyên cơ chở ông Tập sau đó đáp xuống thành phố Kazan. Đội danh dự xếp hàng hai bên thảm đỏ khi quan chức Nga chào đón lãnh đạo Trung Quốc. Chủ tịch Tập Cận Bình cùng ngày gặp Tổng thống Putin, nhấn mạnh rằng hai nước đã tìm ra cách đúng đắn để hòa hợp, trong đó có nguyên tắc không liên minh, không đối đầu và không nhắm vào bên thứ ba. Theo ông, Trung Quốc và Nga đã liên tục tăng cường, mở rộng hợp tác chiến lược toàn diện cũng như hợp tác thực tiễn. BRICS là nhóm các nền kinh tế mới nổi chiếm hơn 40% dân số toàn cầu và khoảng 1/4 GDP thế giới. Nhóm được thành lập năm 2009 với 4 thành viên ban đầu gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc. BRICS sau đó kết nạp Nam Phi, Ai Cập, Iran, Ethiopia và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.